Thưa Tổng Bí thư Tô Lâm, tôi là Margaret Holloway, giáo sư sự học đương đại tại Đại học Columbia, chuyên nghiên cứu về chiến tranh Việt Nam và các hệ quả địa chính trị hậu chiến. Tôi là người đã dành 20 năm nghiên cứu về chiến tranh Việt Nam, và cũng như nhiều người Mỹ khác, tôi lớn lên với những thước phim đen trắng, đầy máu và lửa, chiếu về một nơi cách xa nửa vòng trái đất, Hà Nội, Huế, Sài Gòn. Vậy mà hôm nay, tôi lại đang đứng trước ngài, một nhà lãnh đạo cao nhất của chính đất nước đó, với tư cách là khách mời danh dự tại trường đại học danh giá bậc nhất nước Mỹ. Thưa ngài, điều đó có vẻ phi lý, hoặc ít nhất là với tư duy của một người Mỹ từng được dạy rằng Việt Nam là cuộc chiến chúng tôi không nên nhắc tới. Nhưng tôi muốn hỏi, ngài có bao giờ thấy mỉa mai khi mình đang được chào đón nồng nhiệt ở một quốc gia từng thả hơn 7 triệu tấn bom xuống quê hương mình? Và rộng hơn, ngài đánh giá thế nào về việc Mỹ và Việt Nam bắt tay dù lịch sử của chúng ta chất đầy tro bụi? Câu hỏi của bà, xin cho tôi nói thật, sâu cay và chính xác. Nhưng nếu hôm nay tôi ngồi đây, giữa đất Mỹ, không phải để than khóc về quá khứ, mà là để chứng minh một điều. Chúng tôi, người Việt, không nuôi thù, nhưng chúng tôi nhớ, và chúng tôi trưởng thành nhờ ký ức ấy. Thưa bà Elena, nước Mỹ có thể đã gieo bom, nhưng người Việt Nam đã gieo lòng vị tha, không có sự mỉa mai nào cả. Chỉ có một thực tế rất Việt Nam, chúng tôi không chọn sống trong hận thù, chúng tôi chọn đứng lên, ngẩng đầu và bước tiếp ngay cả khi xung quanh chỉ còn đổ nát. Và tôi cũng xin nhắc lại, không chỉ người Mỹ chết trong chiến tranh, chúng tôi đã mất hàng triệu người, hàng triệu. Nhưng nếu mỗi đất nước đều sống mãi trong đau thương, thì thế giới này chẳng bao giờ có hòa bình. Thưa Tổng Bí thư, ngài nói rất đẹp, nhưng tôi xin phép đặt câu hỏi thẳng thắn. Có phải Việt Nam đang tha thứ vì cần lợi ích kinh tế từ Mỹ, hay thực sự vì lý tưởng hòa giải? Và liệu cái gọi là vị tha ấy có kéo theo sự lãng quên? Bởi tôi được biết, ngay cả sách giáo khoa Việt Nam bây giờ cũng đang giảm dần nội dung về chiến tranh. Có người nói, các thế hệ trẻ Việt Nam đang bị làm mờ đi ký ức lịch sử. Ngài có thấy đó là một nguy cơ không? Bà vừa chạm vào một điều thú vị. Hòa giải không phải là xóa đi ký ức, mà là làm chủ nó. Việt Nam không xóa lịch sử, chúng tôi chỉ từ chối để lịch sử trói buộc tương lai. Một người mẹ mất con trong chiến tranh không thể nào quên được. Nhưng nếu bà ấy vẫn tiếp tục nuôi những đứa trẻ khác bằng lòng thù hận, thì nỗi đau ấy sẽ sinh sôi, không bao giờ dừng lại. Còn về sách giáo khoa, vâng, có những nội dung được điều chỉnh, nhưng không phải vì sợ hãi, mà vì chúng tôi muốn dạy trẻ em cách dựng xây, chứ không chỉ nhìn lại. Sự trưởng thành của một dân tộc là khi họ biết đau mà không oán, nhớ nhưng không chất vấn, tha thứ nhưng không bạc nhược. Đó là bản lĩnh. Tôi ghi nhận quan điểm của ngài. Nhưng xin cho tôi hỏi thêm một câu, mang tính cá nhân. Ngài sinh ra giữa chiến tranh, lớn lên giữa những mất mát, và hiện tại đang giữ cương vị quyền lực cao nhất tại Việt Nam. Có bao giờ ngài, trong một khoảnh khắc rất riêng tư, cảm thấy giận dữ với nước Mỹ, với những gì đất nước tôi đã gây ra trong cuộc chiến ấy? Đây là một câu hỏi khiến tôi phải dừng lại suy nghĩ. Khi còn trẻ, đứng trước những mất mát quá lớn của gia đình và đất nước, cảm xúc giận dữ là điều khó tránh khỏi. Đó là phản ứng rất con người. Nhưng theo thời gian, khi tôi có cơ hội gặp những cựu binh Mỹ trở lại Việt Nam, những người mang theo ký ức nặng nề, không kém gì chúng tôi nhận ra một điều quan trọng hơn. Chiến tranh không phải là lựa chọn của những người lính, mà là hệ quả của những quyết định chính trị trong một bối cảnh lịch sử cụ thể. Tôi không nhìn nước Mỹ như một khối thống nhất của tội lỗi hay trách nhiệm. Tôi nhìn thấy trong đó những con người, có người đã sai lầm, có người đã hối tiếc, và có người đã dành cả phần đời còn lại để tìm cách hàn gắn. Chính vì vậy, tôi tin rằng thế hệ trẻ hôm nay, cả ở Việt Nam lẫn Hoa Kỳ, không nên bị buộc phải mang theo gánh nặng thù hận của thế kỷ trước. Họ xứng đáng được trao một cơ hội khác, không phải để quên lịch sử, mà để hiểu lịch sử một cách tỉnh táo hơn, nhân văn hơn, và từ đó cùng nhau làm tốt hơn cho tương lai. Tôi đã từng giảng rằng, lịch sử là bản án chưa khép lại, nhưng hôm nay, có lẽ tôi nên thêm một dòng nữa. Lịch sử cũng có thể là một lời mời hòa giải. Nhưng thưa ngài, vậy nếu quá khứ có thể được tạm thời gác lại, tôi muốn hỏi về hiện tại. Trên thế giới này, có quá nhiều quốc gia từng là nạn nhân, từng nghèo khổ, từng gánh chịu chiến tranh. Nhưng không phải ai cũng vươn lên, không phải ai cũng thoát khỏi cái bóng của mình. Vậy điều gì đã khiến Việt Nam làm được? Một quốc gia bị cấm vận gần 20 năm, từng bị gọi là vùng trũng kinh tế, giờ lại trở thành đối tác chiến lược của cả Mỹ và Trung Quốc. Thưa bà giáo sư, điều khiến Việt Nam có thể đứng dậy không phải là vì chúng tôi mạnh hơn,
mà là vì chúng tôi không gục ngã trong lòng. Chúng tôi không có lựa chọn nào khác ngoài việc phải đứng dậy trong một căn nhà cháy dở. Người ta không hỏi nhau có nên bước ra ngoài hay không. Người ta chỉ biết nếu ở lại sẽ chết, còn nếu bước ra, dù trong đêm tối, vẫn có hy vọng. Nhưng tôi cũng phải nói thẳng, Việt Nam không vươn lên từ nghèo khó một cách ngẫu nhiên. Chúng tôi có nền tảng văn hóa 4.000 năm. Chúng tôi có những con người sống sót qua chiến tranh, nhưng không để chiến tranh sống mãi trong mình. Và trên hết, chúng tôi có một nguyên tắc, không cúi đầu, không bán linh hồn, không chọn làm chư hầu cho bất kỳ ai, kể cả khi đó là siêu cường. Vậy, thưa ngài, tôi xin hỏi một câu khá nhạy cảm. Có phải Việt Nam đang cố đi dây giữa Mỹ và Trung Quốc? Nghĩa là, ngài chọn làm bạn với cả hai, nhưng lại không thực sự tin ai. Câu hỏi này, thưa bà giáo sư, tôi nghe rất nhiều. Thế giới gọi đó là đi dây, nhưng với người Việt Nam, chúng tôi gọi đó là giữ thế độc lập trong cơn gió lớn. Chúng tôi không chọn phe, chúng tôi chọn chính nghĩa. Nếu Mỹ tôn trọng chủ quyền Việt Nam, chúng tôi hoan nghênh. Nếu Trung Quốc hợp tác bình đẳng, chúng tôi sẵn lòng. Nhưng nếu bất kỳ ai xâm phạm biển đảo của chúng tôi, dù là bạn hôm qua, cũng sẽ bị gọi đúng tên là kẻ vi phạm. Và câu trả lời thật, không phải kiểu ngoại giao mềm mỏng như tôi dự đoán. Vậy xin ngài thêm một điều, nếu Mỹ muốn hợp tác lâu dài với Việt Nam, không chỉ về quân sự mà cả kinh tế, giáo dục, văn hóa, ngài có thật sự tin tưởng chúng tôi? Tôi tin rằng những con người đang ngồi tại khán phòng này, những sinh viên, nhà nghiên cứu, học giả, chính là nước Mỹ mà Việt Nam sẵn sàng hợp tác. Không phải nước Mỹ của chiến tranh, mà là nước Mỹ của chân lý. Không phải nước Mỹ áp đặt, mà là nước Mỹ biết lắng nghe. Và tôi cũng mong nước Mỹ sẽ nhìn Việt Nam bằng đôi mắt mới. Không phải là một quốc gia Đông Nam Á cần được khuyên bảo, mà là một đối tác bình đẳng, tự cường và sẵn sàng cống hiến cho hòa bình. Thưa ngài Tô Lâm, những câu trả lời của ngài, tôi phải thú thật là vừa làm tôi bất ngờ, vừa khiến tôi bối rối theo một cách tích cực. Bối rối vì chúng tôi đã quen với cách người ta đến đây giảng bài, giao giảng. Nhưng ngài thì không, ngài đối thoại. Và bất ngờ, vì có lẽ chưa bao giờ một nhà lãnh đạo cấp cao lại chạm đến những tầng sâu trong tâm thức lịch sử của nước Mỹ một cách điềm tĩnh đến vậy. Giờ thì tôi nghĩ đến lúc những người trẻ ở đây, sinh viên của tôi, cần lên tiếng. Vì suy cho cùng, lịch sử là thứ cần được đối thoại, không phải độc thoại. Tôi mời một sinh viên lên đặt câu hỏi. Xin mời. Thưa Tổng Bí thư, em tên là Alicia, sinh viên năm cuối khoa chính trị toàn cầu. Sau khi lắng nghe cuộc trao đổi nãy giờ, em cảm nhận được một điều rất khác, không giống với những gì chúng em thường đọc về Việt Nam trên các trang báo phương Tây. Tuy nhiên, em vẫn muốn được hỏi một câu thẳng thắn, mong ngài không phiền. Thưa ngài, em đã từng được học rằng, một quốc gia nếu không chấp nhận sự tự do báo chí, không có bầu cử đa đảng, thì khó mà được gọi là dân chủ. Vậy tại sao Việt Nam vẫn chọn con đường một đảng? Và liệu điều đó có làm người dân mất đi quyền lựa chọn hay không? Em hỏi không phải để công kích, mà để hiểu. Thật sự muốn hiểu. Câu hỏi rất hay. Và tôi cảm ơn vì sự thành thật trong lời cô. Cô biết không, đôi khi một quốc gia không chọn một con đường vì họ không biết đường khác, mà vì họ đã từng đi qua địa ngục. Và họ hiểu rằng, không phải con đường nào cũng dẫn đến hòa bình. Nếu nước Mỹ tự hào với dân chủ kiểu Mỹ, và điều đó là hợp lý, bởi đây là đất nước của các cá nhân mạnh mẽ, nơi những tiếng nói đa dạng tạo nên một hợp âm rất đặc trưng. Nhưng với Việt Nam, quá khứ không cho phép chúng tôi lặp lại những làn ranh chia cắt, không chỉ là chiến tranh, mà là vết thương kéo dài suốt nhiều thế hệ. Chúng tôi từng bị chia làm hai miền, từng bắn vào nhau, từng được hậu thuẫn bởi những cường quốc khác nhau, như một bàn cờ mà chính người Việt không được cầm quân. Và rồi khi đất nước thống nhất, điều đầu tiên chúng tôi hiểu ra không phải là xây dựng tự do kiểu phương Tây, mà là hàn gắn, là phải có một ý chí chung đủ mạnh để không bao giờ lặp lại sai lầm cũ. Chúng tôi chọn một đảng, không phải để loại trừ những tiếng nói khác, mà để giữ một trục giá trị chung, không dễ bị thao túng bởi quyền lợi bên ngoài. Tôi không phủ nhận rằng, Việt Nam còn có nhiều điều cần cải thiện, nhưng đảng mà bạn đang nhắc tới không chỉ mang lại sự no ấm, mà mang lại cả ổn định chính trị, tăng trưởng kinh tế bền vững, ngoại giao độc lập và một xã hội ngày càng mở. Chúng tôi không tự nhận mình hoàn hảo, nhưng chúng tôi đi đúng hướng, và điều đó thế giới này gần như ai cũng thấy. Người dân chúng tôi hiểu rõ, họ không cần bị tuyên truyền để biết ai đang thật sự xây cầu, mở đường, mở trường học. Họ không bị ép buộc, mà họ lựa chọn, vì họ đã chứng kiến thành quả bằng mắt, bằng tim, bằng cả cuộc đời mình.
Thưa Ngài, nếu chỉ còn một điều duy nhất để nhắn gửi đến thế hệ sinh viên Hoa Kỳ và cả giới trẻ toàn cầu, thì đó sẽ là điều gì? Tôi chỉ muốn nhắn gửi một điều, đơn giản, nhưng tôi tin là quan trọng nhất. Đừng chỉ học để thành công, hãy học để làm người. Bởi một thế giới thông minh hơn không đồng nghĩa là một thế giới nhân văn hơn. Công nghệ có thể kết nối vạn vật, nhưng chỉ lòng nhân ái mới kết nối được con người. Các bạn đang sống trong kỷ nguyên mà một dòng tweet có thể thay đổi cả thị trường, một video ngắn có thể chạm tới triệu trái tim. Nhưng điều thế giới cần nhất lúc này không phải là sự chú ý, mà là sự thấu cảm. Tôi không biết Việt Nam sẽ đứng ở đâu trong 100 năm tới, nhưng tôi biết chắc một điều. Nếu mỗi con người, mỗi quốc gia biết sống vì điều lớn hơn bản thân mình, thì không cần ai lãnh đạo ai. Thế giới vẫn sẽ tìm được đường đi tới hòa bình. Và tôi mong các bạn, những sinh viên ngồi đây, đừng là người nối dài bi kịch của lịch sử, mà hãy là những người bắt đầu viết lại một chương mới bằng trí tuệ, trái tim và trách nhiệm. Thưa Ngài, có lẽ em không đủ tư cách để đại diện cho tất cả, nhưng em tin, điều em sắp nói đây không chỉ là mong muốn của riêng mình. Chúng em tha thiết kính mời Ngài Nán lại Đại học Columbia thêm ít hôm làm giảng viên thỉnh giảng, không phải để dạy lý thuyết chính trị, mà là để dạy chúng em một điều mà không giáo trình nào ghi lại được: cách làm người, cách đứng lên sau đổ nát, cách giữ lòng tử tế khi thế giới trở nên lạnh lùng, cách để một dân tộc nhỏ có thể bước đi dưới những cường quốc mà không đánh mất bản sắc, không cúi đầu, cũng không kiêu ngạo. Thưa Ngài, dù Ngài có nhận lời hay không, thì hôm nay Columbia đã ghi dấu một điều lịch sử. Một người Việt Nam và là một nhà lãnh đạo Việt Nam đã khiến chúng em không chỉ cảm phục mà còn khao khát được học hỏi nhiều hơn.